Hello anh em nha. Thì ok, xin chào mừng anh em ngày mới. Đây, Su mới ngủ dậy, mới phong ấn cho Su xong. Đó anh em thấy chưa? Đó, mới phong ấn cho Su xong. Đó, thì ngủ dậy quay luôn cho anh em xem. Thì sáng nay là định mình với Su đi mua đồ ăn. Đó, rồi tiện luôn ghé qua mua ly cà phê luôn. Đó, thì dẫn Su đi lên đó, Su mua đồ ăn, rồi mua cho Su đồ ăn, mua gì cho Su ăn luôn nha. Đó, thì hôm nay là diện cho Su một cái bộ đồ bà ba, nhưng mà bộ đồ bà ba đây là khác nữa, màu xanh nữa. Đó, đồ bà ba đây là mượn của bà bốn. Đó, cái bà bốn là cái bà mà hôm bữa mặc cái màu cái bộ đồ màu mèo đi hái rau đó là bà bốn, còn bà đây là bà ba nha. Đó. Rồi tôi đứng dậy. Su thì sáng nay Su cũng đi với mình đó, sáng là Su đi ăn với mình đó, nhưng mà chưa quay cho anh em xem một clip nào cả. Thì nay thì quay cho anh em xem luôn. Đó, một clip của Su về việc đi mua đồ ăn sáng. Tôi mang giày vô. Đó. Để giờ mình mang giày cho Su đã. Mang hết vô. Đó, mang vô một chiếc nè. Mang vô nha. Rồi xíu nữa anh dẫn em đi mua đồ ăn sáng nha. Ôi da. Đưa chân lên. Sáng thì ngủ dậy á, Su mà chạy vô bả lo mình dị đá rồi. Đó, vệ sinh cá nhân hết rồi. Đâu là diện đồ cho Su. Đó, hôm nay nói chung là có thêm 2 phụ kiện nữa. Một là cái khăn rằn này, mang vô cho ấm chứ mua dịch corona tới rồi. Đó. Rồi tiếp theo là một cái nón lá. Đó, đồ vô. Đây vô. Đó, cái nón này là đã xuất hiện ở những cái clip trước rồi đó. Rồi, cái nón này là xuống bên coi hơi chặt hay sao em. Chặt không? Ủa sao ngày xưa mang được mà sao nay cái nón này giờ nó chặt vậy ta? Nói chắc mang lên tới đâu thôi, không mang lên kia được. Rồi, ok anh em. Đó, thì đây Su đã xuất hiện. Ngày mới chúc anh em vui vẻ. Đó, bây giờ thì lên đường nha. Để đi mua đồ ăn thì mình sẽ quay cho anh em xem là Su vô đó Su mua cho mình, Su mang về cho mình luôn, rồi cùng ăn với Su. Được chưa? Đó thì ok nha anh em, thì bây giờ bắt đầu lên đường đi mua này. Đó, Su ơi, Su đứng lên xem, rồi Su đứng im, Su đứng im đó, Su đứng im, rồi Su đứng im ở đi, từ từ, đợi anh nha, Su đứng im đó, Su đợi anh, Su đứng im ở đây. Đó, bây giờ bắt đầu mình ra xe đã. Rồi Su đi ra đây, đi xe vô nào. Rồi từ từ lại, rồi đứng lại, đứng im đó, đó, ok anh em. Đó thì đây nè, bắt đầu lên trên xe đây hết rồi. Rồi Su đứng lại đó, từ từ nha, để anh lên xe đã. Rồi Su lên đây, Su đi đây. Đó. Đó thì thôi chở Su đi nha anh em. Bắt đầu lên đường. Để anh mang nón vô. Rồi Su đứng im đó. Ok anh em thì vô để mua phở bò kho. Vô nè. Lấy con một bì phở bò kho đi cô. Một bì nhiều bánh. Đó, dẫn nó đi mua đó. Đó nha anh em. Su ơi. Kìa vô lấy phở bò kho cho anh đi. Đi vô.
Rồi đứng lại đó, đứng im đó. Đứng im đó. Rồi, từ từ thôi, đứng im đó, đứng lại. Không để em quay để lại đây. Hơi tối nha. Ừ. Rồi đứng đợi nha, đứng đợi cô bán phở Ba Kho đi rồi về. Đi vô nhà đi. Đi vô nhà. Kìa vô lấy Ba Kho cho anh đi kìa. Sau lưng kìa, sau lưng nè. Con gửi tiền bả. Đó, đây mua được Ba Kho rồi nha anh em. Rồi đứng lại, chưa đâu, để ông thối tiền đã. Để ông thối tiền cho để rồi về. Xu đứng lại đi. Dạ rồi. Xu qua đây. Dạ. Đứng lại. Không con được tặng à? Xu ơi. Anh em thấy chưa? Bây giờ là bắt đầu làm thôi chứ. Ôi Xu. Đứng lên nè, đứng lên coi. Gái. Chết đi chết bây giờ là không kiểm soát được nữa rồi. Thôi đi mua phở Ba Kho. Quên đi mua cà phê. Giờ đi mua cà phê kìa. Rồi, đứng ở đi, đứng đợi đi, đứng im đó. Đứng đợi anh đi. Đó thì hay ăn phở Ba Kho ở chỗ đây này. Quán ông Kẹo ở Pleiku. Anh em nào mà có dịp ghé Pleiku thì cứ tới quán này ăn rất là ngon. Ở chu chạc cái nón. Anh lấy em ly cà phê sữa cho anh. Rồi đưa đít vô đó, đưa đít vô tường đó. Đưa đít vô đây. Rồi đứng im đó. Rồi. Đứng đợi đi anh mua ly cà phê sữa đã. Đó. Hay mua quán của anh này nè. Đó, này là dẫn Xu đi mua cà phê ăn sáng. Đưa đít qua đây, đưa đít qua chỗ này. Rồi đứng sáng vô đó. Rồi đứng sáng vô. Rồi. Được chưa? Ly cà phê sữa nha anh. Đó. Rồi, đi xé ra đây anh coi. Xé ra đây. Đi về không? Đi từ rồi. Rồi đưa đít cho từ, đưa đít xé vô. Rồi đứng im đó. Lên ghế ngồi. Ngồi xuống. Rồi ngồi đợi đi nha. Ngồi đợi đi, lấy cà phê sữa anh được. Rồi, ok. Em gửi tiền à? 15.000. Lên đường về nhà. Ok anh em nha, thì mua về rồi. Mình mới mua về, mới đổ ra xong nè. Đó cái tô của mình đây này. Còn của Xu đây. Đó anh em thấy không? Cái gì của Xu đó. Xu ơi. Đây Xu ngồi quay qua đây. Ngồi đây, anh lấy đồ ăn cho Xu. Đó, thì Xu thì chỉ có sáng là ăn xúc xích vậy này. Đó, để đút. Nói chung là đút cho Xu một xíu nha, rồi mình ăn chứ không là nó nguội hết. Đó anh em thấy không? Giờ bắt đầu là vợ trứng không ăn đó. Đánh một cái vô bắt đầu em ăn. Đấy. Anh em phải vừa cho ăn mà vừa hâm. Đó, ăn đi ngoan ha. Mấy miếng đầu á là ăn là còn nhẹ ra, chứ vài miếng sau là bắt đầu là to cỡ này cũng ăn rồi đó. Đó anh em thấy hôm nay Xu mặc cái bộ đồ bà ba này đẹp không? Đó, đồ này chắc là chưa lên, đồ này chưa lên cho anh em xem cả. Đó nay thì đi mua đồ thì lên cho anh em xem cái bộ đồ này thử. Đó ăn đi Xu, ăn đi. Anh em thấy không, có con nào mà như vậy không? Ăn mà phải đút từng chút vậy đó. Nè Xu. Rồi thôi bây giờ cứ bỏ đây dĩa cho em đi, xé sơ cho em, bỏ dĩa này. Đó, em ăn nhiêu em ăn, chứ không rồi thôi ai đâu mà ngồi phục vụ dữ quá.
Rồi nó sơi thôi. Rồi phô mai. Đó, phô mai anh để sát cạnh luôn đó. Đó, ăn đi nè, ăn đi không nè, phô mai nè. Đó, để đó. Đó thì buổi sáng của mình với Su là thường là như thế này. Đó, mình cứ chở Su đi mua đồ ăn đồ hết rồi về bắt đầu là cứ hai đứa ngồi ăn. Ở mình á thì phở bò kho này ngon lắm. Anh em nào mà thật sự nha, nếu mà anh em nào mà có dịp mà ghé qua Pleiku Gia Lai á thì tới cái địa chỉ hồi nãy mình quay là 19 Cuồng Chính Lan hay sao á. Chỗ đó là bán rất là ngon luôn, một tô 40.000 luôn á. Ăn đi. Đấy. Bò kho, cà phê, xúc lít, phô mai. Em là em sướng nhất luôn á nè. Rồi, đó giờ bắt đầu ăn rồi đó. Bắt đầu ăn rồi đó. Anh thấy chưa? Nãy là không ăn thôi nhưng mà giờ ăn rồi. Em ăn miếng, anh ăn miếng chứ. Ngon với em à. Lấy ra. Ăn ơi. Ăn đi ngoan ha. Ngoan thôi, mai mốt á mẹ may đồ đẹp cho mang nha. Đẹp đi. Đó. Ok nha anh em. Anh em mà xem clip của mình á mà anh em nào mà giống kiểu là thích một cái bộ đồ nào đó thì anh em cứ bình luận ở phía comment ở phía dưới á, để mình đọc được rồi mình sẽ xem rồi mình sẽ nếu mà ok hợp á là mình sẽ nói mẹ mình may cho Su đó, rồi Su mặc rồi cho anh em chiêm ngưỡng đó. Thì sắp tới thì chắc kênh mình cũng chuẩn bị được 10.000 subscribe rồi đó. Cũng thì nói chung là cũng cảm ơn tất cả anh em đã trong thời gian qua đã cùng đồng hành với mình nha, đã luôn ủng hộ Su đó. Thì mình với Su nói chung là sẽ cố gắng nỗ lực hơn nữa, làm ra nhiều video hay hơn nữa để cho anh em. Rồi ăn đi Su, ăn đi em mới có sức khỏe, em mới có sức khỏe để em mang tới những cái video mới hay hơn nữa cho anh em xem, được chưa? Em biết không, ở Việt Nam mình á là chỉ có mình em thôi đó. Sau này á em mà nổi tiếng á anh sẽ đưa em ra ngoài thế giới, đưa em ra khỏi thế giới luôn, anh sẽ đưa em đi thi cái cuộc thi gọi là thời trang của Bundo đó. Anh đảm bảo em luôn, em sẽ gọi là đứng ở những cái tầm mà gọi là tầm đẳng cấp thế giới đó. Ok không? Yeah, yeah cái yeah, yeah nè, yeah đi ta đây, yeah ghê không anh em đó. Thôi để anh ăn miếng nè. Đó, ngày hôm nay thì chia sẻ một cái buổi sáng của Su nè anh ơi. Nè đó anh em thấy không, đã đó nè, dày dáng đòn không. Thôi ăn miếng phô mai nha. Phô mai nè, phô mai á là đặc biệt không bao giờ nhả đó anh ơi. Rồi thôi anh ăn miếng nè. Nay phải mặc cái bộ đồ bà ba này đẹp thiệt. Mình nói thật hay chứ là mình rất thích những cái bộ đồ bà ba này của Su. Nhìn của nó kiểu là nó chân chất, nó chắc phát đẹp nữa chứ. Còn mang theo những cái khăn răng này nữa này, cái nón lá thì nói chung là hơi khó mang một xíu nhưng mà mang vô thì rất là đẹp. Đó thì ok anh em nha. Thì đây là một clip gọi là cho anh em biết được là cuộc sống của Su với mình một ngày buổi sáng nó như thế nào đó. Thì mong anh em trong thời gian tới sẽ luôn ủng hộ mình với Su đó. Thì anh em xem clip mà thấy hay thì nhớ like, subscribe cho mình nha, để ủng hộ mình, nhấn đăng ký cho mình để ủng hộ mình với Su đó. Ok, chúc anh em ngày mới vui vẻ.